Sau 20 năm sống trong gia tộc hào môn, tôi mới phát hiện bản thân đang nhập vai nữ hoàng lừa đảo đến Lưu Như Yên. Cô ta không chỉ lợi dụng xuất thân hào môn của tôi để giả làm thiên kim tiểu thư, mà còn bao nuôi một gã đẹp mã chẳng ra gì. Khi đăng lướt video, tôi thấy một video ghi rằng gửi 3 chú chó nhỏ là có thể trải nghiệm cuộc sống hào môn. Với suy nghĩ không chiếm lợi thì đúng là đồ ngốc. Tôi liền gửi 3 chú chó nhỏ, không ngờ lại bị lôi vào một hệ thống gài bẫy cũ kỹ. Mặc dù tôi đã xuyên đến hào môn, nhưng lại trở thành nhân vật nam phụ đáng thương của gia tộc. Như mọi người đều biết, nam phụ hào môn chỉ là một kẻ si tình không có hồi đáp, cuối cùng còn bị nam chính và nữ chính hãm hại. Phá sản đã là kết cục tốt đẹp nhất, thậm chí còn có thể chết trong sự toan tính của đôi chính. Nghĩ đến đây, tôi bất giác rùng mình vì sợ hãi. Tôi không muốn làm cậu ấm hào môn nữa. Hãy trả tôi về thế giới cũ đi. Không được, khó khăn lắm tôi mới tóm được một kẻ ngốc như cậu. Hãy hoàn thành cốt truyện đi.